Dạ vâng, chào các bạn. Hôm nay là tối thứ tư. Khải không có ghé lên trên hội đồng thành phố để mà họp trực tiếp livestream chương trình ở đó được. Thành ra Khải sẽ ở nhà để xem và coi như là sẽ chia sẻ với các bạn suy nghĩ của mình, cũng như sẽ dịch sơ những cái điểm chính trong cái cuộc họp, hoặc là những cái điểm chính của những người cư dân phát biểu bằng tiếng Anh. Dạ vâng, mời các bạn theo dõi cái phần mà Khải thâu lại từ cái buổi họp trong Hội đồng thành phố vào thứ Tư ngày 27 tháng 7 năm 2022. Xin mời các bạn theo dõi. Các bạn nhớ chịu khó đăng ký, ghi danh, chia sẻ, quảng bá, cũng như là nói vài tiếng giới thiệu với bạn bè, nói vài tiếng tốt để giới thiệu với bạn bè cái kênh của Khải trên YouTube, cũng như là nếu mà được thì like để mà Khải có thể bắt đầu livestream những chương trình đều đặn hơn để mà cùng chia sẻ với các bạn. Construction plan designer as well as a homeowner here in the city of Westminster. My property is located here in 15th Street, just Ok, mình không có đến tham dự nha, thành ra mình chỉ livestream cái buổi họp và bây giờ đang phát biểu. Đây là gần những người đầu tiên phát biểu trong cái buổi họp tối nay. Có lẽ là họ phát biểu về vấn đề Airbnb. In compliance and consistent with the neighborhood, especially it's close to the city hall here. And when I approached the planning department with my proposal to build an additional ADU as well as an SB9 unit, which allows by state law, and the planning department denied my case just because there's a local ordinance from the city of Westminster that only allow either the ADU or the SB9. But according to the state law, which I have the city clerk to hand to you, on page 6, it says very clearly, and then I highlighted that, it says that local agency, or in other words, the city of Westminster must allow, in addition to the SB9 unit. So in short, the local ordinance is contradicting with the state law. So I just want to bring my case here to see if the council has comment on the denial of my case. Yes, I really appreciate your comment and really thank you for your time for being here and raise your concern. However, our city manager, our staff, we are having with you tomorrow morning or yeah. All right. Thank you so much. The next speaker is Michael Tilsley. Thank you for seeing me. My name is Michael Tilsley. I live at 7721 Benton Avenue, Westminster, and I've been there since 1995 when I bought my home there. One of the reasons we're coming tonight is we're having issues with the homeless people behind the property. We're also having issues with Walmart and Costco, and I just want to go over a few points with you. I have spoken with Vice Mayor Manzo, and he came to my house this week, and we had a conversation, and I'm sure he's informed you guys. The problem is I've been in with Caltrans. I've got a hold of Nathan Abler, who's the Public Information Officer with Caltrans, District 12, and they've cleaned all the storm drain out. They've got rid of all the bulrushes that were 5 feet high, and they've really done a good job cleaning it up. The problem is the fences, both ends, are damaged or non-existent, so the homeless people keep coming back. So all I feel they're doing is spinning the wheels.
So number one, I noticed today that on Hoover, they fixed the fence. They repaired the chain link fencing. The fencing that's of concern belongs to the property of Westminster Gateway, which Walmart and Costco lease. Their boundary wall that goes all the way from the residence all the way up to Beach Boulevard. There's about 50 yards just completely rotten with the sprinklers, and there's 6-foot holes. And I gave the vice mayor showed him pictures of the holes. So the homeless are coming in there and then in camping, they can walk all the way down to Hoover, and that's where they're camping. And if you look where their boundary fence goes, it shortens up near the freeway. There's a fence that needs to go north and south to stop people coming from the beach, so they can't go inside. And if they put a fence there, Walmart fix their fence, problem solved. That's the homeless problem, and that is the issue. And I'm speaking on behalf of a bunch of people who live on Benton. Can you guys live on Benton or Jasper to raise your hand? So these are some of the neighbours. And we've had meetings in the past. We had an attorney at the last meeting. And I don't want to go into a lawsuit, but if I don't see anything happening, I feel we need to go in a lawsuit with Westminster City, we need to go with Costco, we need to go with Walmart. The other problem with Costco and Walmart, I was involved in 1997 when the drive-in converted to Walmart. And there's people here tonight that were with me in 97. And we had a deal that the city ordinance, no loading and unloading between 9 p.m. at night and 8 a.m. in the morning. That is happening all the time. They're banging containers, waking people up. And it's only happened since Costco was there. So I'm wondering if anybody ever told Costco. And also, I think that our city staff will contact you tomorrow or maybe later. And I know that it's been talked about before. Even Vice Mayor says he's even called up and complained about the noise. And I'm sure most of the people up here. So it's not being enforced. I mean, it's a city ordinance. It needs to be enforced. Just like the light on the sign, that's supposed to go out at 9 p.m. That's another city ordinance that was discussed in 1997. So that's why Westminster City is going to become involved in the lawsuit, because you're not enforcing the city ordinances. And finally, my last thing, well, I've got a minute left. I know you guys have been going over a monument thing. I don't know the ins and outs. I don't want to get involved in it. But I'm from England, as you can probably tell, and this city was named after Westminster of England. So I think what I'd like, I'm homesick, just like the Vietnamese are, so I'd like a castle. Is it okay to build a castle in Westminster somewhere? Now, who on there thinks this is the stupidest thing you've heard tonight? I'll start it off, I think it's stupid. You guys agree? It's about as stupid as the monument. When you got no money, why are we spending money? I just watched the last town meeting you had on TV a couple of nights ago, and you spent a amount of time on talking about where's it going to go, where's it going to go. They asked the mayor to make a decision. The mayor came around and said, well, I think we need to give it back to the committee. Let the committee come up with advice. Time's up. And we'll continue. And the city. Your time's up. So, Why did we let the committee make a decision the when that's what you guys are paid for? We don't need time's to. up. Thank you, sir. The next speaker is Salvan Pham. Tôi có một câu hỏi cho thị trưởng với phó thị trưởng với hai nghị viên của thành phố Westminster là người Việt Nam. I have a question for the mayor, and the two city
Vietnamese descent around the Asian Garden Mall? Quý vị có thể giải quyết được những người mà vô gia cư đó được không quý vị? Solve the homeless problem. Thì thứ nhất là tôi muốn nghe từ những bốn quý vị người Việt. I would like to hear, first of all, from the 4 members of the city council who are of Vietnamese descent. Yeah, so I really appreciate your comment, but this is a time for you to raise your concerns, and we're here to listen to your concerns. Thì bây giờ là cái lúc nào ấy? Bây giờ là cái lúc nào? So if not now, then when? So this is the time that, it's oral communication, so this is the public's time to communicate with the council members, but they are not allowed to, engage in conversation because it's not an item on the agenda. Tức là luật sư Huỳnh Tuấn Kiệt đang phải giải thích cho cái ông này phát biểu đó là mình nói thôi chứ còn vốn người ta sẽ không trả lời mình. Mà chưa bao giờ tôi thấy người Việt mà vô gia cư mà nằm la liệt ở phố khỏi này. I'm doing this because I see that TP Westminster, especially around the Asian Garden Mall, there has never been so many homeless people like there are now. Thành thử ra tôi có đặt một câu hỏi, đó là cái bộ mặt của thành phố Westminster là cái khu vực họ mà nó quá đông người Việt vô gia cư đi. Từ năm 75 giờ tôi thấy bây giờ là người Việt vô gia cư quá đông đi. Thì tại sao cái đó là cái mà những người nghị viên thành phố tại sao không giúp người ta để người ta khỏi phải vấn đề vô gia cư? Engage in conversation because it's not an item on the agenda. Tức là luật sư Huỳnh Tuấn Kiệt đang phải giải thích cho cái ông này phát biểu đó là mình nói thôi chứ còn vốn người ta sẽ không trả lời mình. Mà chưa bao giờ tôi thấy người Việt mà vô gia cư mà nằm la liệt ở phố khỏi này. I'm doing this because I see that city of Westminster, especially around the Asian Garden Mall, there has never been so many homeless people like there are now. Thành thử ra tôi có đặt một câu hỏi, đó là cái bộ mặt của thành phố Westminster là cái khu vực họ mà nó quá đông người Việt vô gia cư đi. Từ năm 75 giờ tôi thấy bây giờ là người Việt vô gia cư quá đông đi. Thì tại sao cái đó là cái mà những người nghị viên thành phố tại sao không giúp người ta để người ta khỏi phải vấn đề vô gia cư? Because the Asian Garden Mall is one of the symbols of the city. And the symbol of the city is being crowded by homelessness. Why are you not helping to solve this problem with the homeless? Once again, I want to thank you for your concerns, and if you want to have a meeting with me or with any other resident staff, we are to schedule that meeting. But I think this is not a time for us to respond. Giờ tôi còn một câu hỏi nữa. Ngày mùng 5 tháng 7, tôi hỏi một cảnh sát Việt Nam là thị trưởng tại Tết còn là thị trưởng của thành phố
Westminster không, thì cảnh sát Việt Nam nói không, là ông Nguyễn Tránh bây giờ thay thế tại đức trí. Cảnh sát Việt Nam nói là một người Mỹ trắng thay thế tại đức trí. So on July 5th, I asked a police officer who is of Vietnamese descent whether Rita or Mayor Tar is still the mayor of the city of Westminster, and the answer was that he was no longer the mayor of the city of Westminster. A Caucasian is now the mayor of the city of Westminster. Oh, hello, sir. I'm not. I do not know anything about it, but I'm still here. That means I'm still the mayor. Lúc đó là tôi hỏi bên báo người Việt là ông Đỗ Dũng, tôi hỏi xác nhận là bây giờ tại đức trí còn là thị trưởng không, thì Đỗ Dũng nói là cảnh sát Việt Nam đó nói sai. So at that time, I then make an inquiry with the reporter, with Do Jung, the reporter of the Daily News, and I was told by him that the officer was wrong. Mayor Carr is still the mayor of the city of Westminster. Dạ, câu hỏi cuối cùng. Alright, I have my last question here. Thank you. Oh, thank you. The next speaker is Hillary Huang. Tôi tên là Hillary Hoàng. My name is Hillary Huang. Tôi kính chào thị trưởng, phó thị trưởng, các nghị viên trong thành phố và tất cả nhân viên ở trong thành phố. I'd like to send my greeting to the mayor, vice mayor, the entire city council member, as well as city staff. Hôm nay tôi đến đây là cũng đã mấy lần rồi, nhưng mà hôm nay được đến đây để thỉnh cầu mong rằng quý vị sẽ cho về cái tượng đài cổ thành Quảng Trị được đặt ở tại Freedom Park. Cái đó là cái nguyện vọng của tất cả người dân ở thành phố Westminster. Và điểm thứ hai là đó là một bức tượng rất là lịch sử. Thành ra đặt ở đó chúng tôi có dịp, và những du khách, những người ở xa tới để có dịp mà đến đó để chiêm ngưỡng và thăm thành phố Westminster của chúng ta. I've been here several times, but I'm here tonight to specifically request that the City Council allow the country monument to be placed at Freedom Park. This is a significant statue, and or to be placed at Freedom Park. Rồi, chào các bạn, là mình cũng livestream trên kênh YouTube rồi nha. Visit that monument when the tourists visit the city of Westminster. Dạ, tôi nghĩ rằng thành phố chúng ta với thị trưởng, phó thị trưởng và tất cả nghị viên ở đây làm việc rất là tích cực, rất là lo cho dân ở thành phố Westminster. Thì tôi nghĩ rằng cái thỉnh cầu của tôi mong rằng quý vị sẽ giúp đỡ cho được tất cả mọi người được như ý nguyện. Đó là ý nguyện của tôi và tất cả những người ở thành phố này, và cũng là một cái ý nguyện cho những người đã nằm xuống, những người đã hy sinh, những người đã bị chết, bị hy sinh. Thành ra ngày hôm nay mấy chục năm rồi thì chúng ta cũng nên để cho họ có một cái freedom, một cái tự do ở gần với anh em là tượng đài chiến sĩ ở đây. Rồi chúng ta có 5 vị tướng đã tuẫn tiết vì chế độ cộng sản không ở được, và những người xung quanh, những người mà ở trong cái công viên đó, thì tôi nghĩ là rất là vui. Well, I know that the mayor and the vice mayor and the entire city council work very hard for the city, we care deeply about the city, and because of that, I sincerely request that you approve Freedom Park as the location for the monument.
as well as the sacrifice made by the people who made the ultimate sacrifice. There are 5 generals being honored at that part. They took their own life because they would not live under the communist regime. And so now if we have the monument there, they would have their comrade in arms as well as their friend and fellow countrymen to be honored, to have each other there. Dạ, tôi xin quý vị cho tôi 1 phút thôi để tôi quay lại đây để tôi xin thưa với tất cả những. And I'm going to ask you to give me a second to turn around so I can address the audience. Mayor, you're supposed to be addressed to the council. Cho hội đồng thành phố nghe thôi. Tại vì thị trưởng biết không, ở đây là hôm nay là có những người mà của quân nhân của I'm making that request because there are in our audience tonight thì tôi muốn xin servicemen. tôi muốn xin rằng quý vị đó có mặt ngày hôm nay, quý vị đó cũng là một người chiến sĩ, nhưng mà quý vị đó là rất là lucky hơn là quý vị còn sống, quý vị ở tại đây, quý vị vẫn còn sống. Còn những người đã nằm xuống, họ đã hy sinh quá nhiều, thì tôi mong rằng quý vị đó hãy mở lòng để cho chúng tôi được đặt cái tượng đài tri ân ở tại Freedom Park. Tôi mong rằng quý vị sẽ vui vẻ, tại vì mình người còn sống thì mình nghĩ là những người đã hy sinh cho mình. I want to address the former servicemen in the audience because I want to thank them for the sacrifice that they made, but I would also want them to know that there were people who are no longer with us because they made the ultimate sacrifice. So in a sense, we are lucky, and so we should help the monument to Freedom Park to honor the memory as well as the sacrifice made by those. Và một lần nữa xin cảm ơn các vị thành phố thị trưởng của chúng mình và phó thị trưởng, tất cả những nghị viên và tất cả những người làm việc ở trong cái thành phố này. Và tôi rất là cảm ơn quý vị một lần nữa, và tôi cảm ơn tất cả những người mà cựu chiến binh, những người có mặt ở đây sẽ mở rộng lòng để mà chấp nhận, để mà vui lòng để cho cái tượng đài ở Tô Thành Quảng Trị được đặt ở trong cái khuôn viên của tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Xin cảm ơn rất là nhiều. Once again, I would like to thank the mayor, vice mayor, city council members, city staff, as well as the audience here, especially former government members. And I would like to ask that you open your heart and allow the monument to be placed at Freedom Park. Thank you. Cảm ơn. Thank you. Thank you. The next speaker is Mai Nguyen. Nguyen has requested that she be allowed to read her entire address to the council before the interpreter interpret. Kính chào thị trưởng Tạ Đức Chí và phó thị trưởng Carlos Menzo cùng các nghị viên Kimberly Hồ, Charlie Nguyễn Mạnh Trí, Tài Đỗ cùng các thành viên trong hội đồng thành phố Westminster. Kính thưa quý vị, tôi tên là Xuân Mai Nguyễn, cư ngụ tại Orange County. Đến nay tôi vẫn đi làm đã 40 năm qua và vẫn đóng thuế hàng năm. Nói đến tượng đài chiến thắng tái chiếm cổ thành Quảng Trị, chúng ta đã là con cháu của các cựu quân nhân trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tôi đã ngậm ngùi đau xót, thương tiếc cho cha ông, chú anh của chúng ta cùng các đồng đội quân nhân Hoa Kỳ đã đổ biết bao xương máu, đã hy sinh thân mình trong trận đánh để cắm cờ trên cổ thành Quảng Trị, giành lại
lại chiến thắng oai phong lẫy lừng. Kính thưa thị trưởng và phó thị trưởng, những cựu quân nhân có mặt ngày hôm nay, họ ngồi ở đây, trong thân thể của các anh cũng mang đầy vết thương tích chiến tranh. Chúng ta là con cháu, hãy vinh danh những người chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa cùng đồng minh Hoa Kỳ. Còn sống sót, chúng ta phải tôn trọng, tôn kính họ. Hãy tri ân và vinh danh các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa để các cựu quân nhân, các binh chủng là niềm vui suốt cuộc đời của họ còn lại. Trên đất nước Hoa Kỳ tự do này, một lần nữa, chúng tôi khẩn thiết van nài xin Hội đồng thành phố để thể hiện được và xứng đáng với sự hy sinh của toàn quân dân các binh chủng của chúng ta có mặt ngày hôm nay. Tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị cần có vị trí xứng đáng, quan trọng và một nơi an ninh, an toàn như tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ ở Freedom Park. Trân trọng kính cảm ơn thị trưởng và phó thị trưởng cùng các nghị viên, cùng các hội đồng trong thành phố Westminster. Kính cảm tạ. Mayor Ta, Vice Mayor Daniel, City Council Member Nguyen, Paul, and Bill. My name is Won Mai. I am a resident of Orange County. I have been working for the last 40 years and dutifully pay my tax each year. When we think or mention, when we think of the monument, the Country Monument, as descendants of former military or service member of the Republic of Vietnam, I can't help but to be overcome with grief for the sacrifice made not only by our father but also by the American allies. Numerous sacrifice was made, blood was spilled to raise that flag on the ancient citadel of Quảng Trị. Mayor Ta, Vice Mayor Anzo, the former military service member that are here today, they are here, their body bear the scar of war, of that battle. As the descendants of those, we need to honor them, as well as to honor the sacrifice that was made by the U.S. ally, American ally, who are still alive. We need to respect them, we need to thank them and honor them, so that they would be happy for the remaining of their life, especially in this country of the free. Once again, I sincerely ask that the City Council approve and allow the monument to be placed at Freedom Park. The location needs to be a significant location. Freedom Park is that, and Freedom Park is also a safe place for the monument. So once again, thank you, Mayor, Vice Mayor, and the City Council member. Thank you. The next speaker is John Gentile. Hello, sir. Can you speak? Thank you, Mayor, City Council members, and citizens of Westminster for allowing me to speak here today. I'll give you a little bit of my background in hopes that you all listen to what I have to say. Most of my family members and I have lived in the city of Westminster for over 50 years. I've owned a thriving business here for 10 years. I also worked as a law enforcement officer for the Orange County Sheriff's Department for over 25 Anh years. chàng này nó là Up sheriff. until June Nó 1st, là đây mấy chục năm 2022, rồi. I did what most people did, which is complain about local politics while doing nothing to help solve the problem.
Anh nói là anh là cũng như bao nhiêu cái chỉ biết phàn nàn thôi mà không làm gì. I'm here today to talk about Measure SS, the 1% Anh đang sales nói về cái tax. dự luật SS và tạo Honestly, I haven't been gia hạn following cái the thuế. council on this topic, but after listening to hours and hours of debate over a monument and very Mà little anh ta nói talking mà about phải nghe Measure cái SS, chuyện mà I đi take tranh the cãi time to về cái chủ research the đề. impact it'll have on our police department. On Tuesday, June 21st, 2022, I met with two ranking police officers of the Westminster Police Department. During our conversation, I learned that the department is down 5 or 6 sworn positions, multiple stat and multiple support staff. Tôi nói vào ngày 21 Not tháng wanting to 6, be left thứ behind ba in the 21 rubble tháng of 6 pending bankruptcy. năm nay, anh ta Several nói chuyện senior với officers have plans nhân or viên have cảnh sát already left the Westminster và department, họ cho anh ta biết heading là tiếp towards tục phải sa safer thải and nhân more viên cảnh stable sát. police agencies. Now, being a retired law enforcement officer myself, I know how important it is Tôi to nói là anh ta become a cũng là police một nhân officer viên công guided lực by mà more đã về hưu experienced veteran và officers. anh ta hiểu được cái chuyện này. In short, this will help with their confidence and decision making. This will lead to less lawsuits and community confidence. Anh ta nói là My cái first này thought là was ảnh maybe hưởng the đến city cái council is setting up a deal with the những Orange cái quyết County định của Sheriff's cảnh Department sát to take over the police có thể functions bị of our đưa city kiện. if the measure wasn't put on the ballot. Nếu mà những cái dự Already luật này in không this có được police đưa agency vào in the county. cái And I've been cuộc hearing this bầu rumor cử since I vào was tháng in 11 high school. này. Don't get me wrong, I love everything about the Orange County Sheriff's Department. They're a great department. I have nothing bad to say about it. But I'm a Westminster resident and I want to keep our department Anh ta nói anh ta từng là intact. sheriff, tức là cảnh sát của quận. Anh ta không có ghét cảnh sát quận, nhưng mà ý anh ta nói là anh ta muốn thành phố Westminster có sở cảnh sát riêng của mình. Spoke to him in length about Measure SS and the impact it will have on our police department. Anh ta nói là cái dự luật SS này nó sẽ quyết định cái số phận của sở cảnh sát Westminster. He gave me his word he has no interest in ever discussing the takeover of our police department. Nói là anh ta không nghe So where cái does that tương lai leave kiểu us? như người Việt mình á, Well, anh ta không if thấy you có feel nhiều người the Measure nói về cái SS tương lai của on sở the cảnh sát November ballot, Westminster mà chỉ nói our về cái tương lai. underpaid, understaffed, and underappreciated law enforcement Nói là officers, sở cảnh and sát support là staff đã will be thiếu gutted, người mà đã không được meaning less patrol officers, no cái sự staffing mà to combat the ghi homelessness, nhận nor the mentally ill. cái sự mà trân I trọng cái việc understand làm you don't của want to be những the nhân viên person công to lực raise your hand in của support sở of cảnh higher sát taxes Westminster. because you don't want to get hammered during your next election period as being the person who supported higher taxes. Anh ta đang trách cứ có lẽ là không nêu tên ra nhưng mà trách cứ thị trường trí tạ không dám ủng hộ cái dự luật SS, không dám đem cái này We the tức people of Westminster no longer là ask you không có where đưa you ra live quận as your để người ta SS tổ will be chức put bỏ on the November ballot. tổ chức Let us trưng cầu decide dân the ý date and the ăn ké direction theo of cái the cuộc bầu cử của Do vào not tháng allow 11 my là family, tại vì friends, and neighbors Trí Tạ và Charlie Nguyễn to Minh fall Trí victim to acts of sợ violence là khi over mà your ủng hộ pride cái of dự luật being elected SS thì sẽ state đi ngược lại office cái chủ mayor trương of our đường city. lối của Đảng Cộng Hòa It is là my tăng humble thuế. opinion that if you decide not to place a measure on the ballot, it will Không be nghĩa là a vì vậy political mà không có suicide. chịu đưa cái Now, này council member, bàn luận cũng như là thông qua để mà quận có thể tổ chức you're a brother cho law người enforcement dân officer. bỏ You phiếu know quyết that định the department will take là the có measures gia not hạn cái passed. thuế này hay không. I'm personally asking you to stand up today and make a commitment that you will convince your colleagues to put Measure S on Chúng for ta kêu vote gọi là những for August thành 12th viên hội đồng thành deadline. phố We have phải 60 can đảm days. đứng ra kêu Thank you gọi very cho much nghị for viện your của time. mình phải thông qua cái dự luật SS. Tức là để khi Next thông qua thì speaker sẽ và is để Richard, gọi lên correct? cho quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý thì người ta sẽ sẵn cái việc bầu cử tháng 11 này thì người ta bỏ vào cái đi kèm theo ăn ké theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này thay vì phải tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý. I'm one of the neighbors of Mike on Benton Street, and just confirming that all he said is true. We have nothing but trouble. They broke into my house, vandalized my room and everything. Ông này thì ông nói là cái dự luật Airbnb, tức là ý nói là những người muốn nhà ngắn hạn hoặc là những cái người mà phiền phức đem lại những cái chuyện Nothing's being done. phiền phức Police cho come out, chủ tell them nhà, to cho leave. hàng xóm. And they say, we're not leaving. And that's the end of it. The police go and they stay. We don't Và know what ông to ta do. có cảnh sát đến cũng không làm gì. The fences are completely demolished. Nói là cái hàng rào của ông ta bị phá hư hết. The bottom is all decayed and rusted from the growth of ice plants. And then all the walls, or the fences are rather,
they're tearing them up. cái kéo cắt And cái you kềm know, the cắt other day we kẽm had cắt explosion, sắt 3 để mà explosions cắt that hàng blocked rào the của chúng houses ta. like bombs. And it's just getting out of hand. We need to build those fences up. Vượt ra And ngoài one more tầm kiểm cover soát. that wrought iron fence with a 10-foot fence, and then one to go into the freeway fence. And that puts maybe concertina wire or something up there. And I suggest if they do build the walls, have it smooth. That way they can't climb up there, you know, like a racquetball court. But we need to be, you know, assured that we're going to have all these things taken care of. You know, we've got kids, I've got neighbors that are invalids. They're bedridden. And so they can't do anything if somebody breaks in there. And, you know, if you've never been broken into, it's an awful feeling. You know, see your stuff thrown all over the house. And I had to go buy a new door, sliding door. Nếu mà quý vị chưa từng bị cướp, nó trộm, nó đột nhập vào nhà, nó phá cửa, nó cắt hàng của quý vị không biết cái sự phiền phức mà phải đi sửa, chữa tốn cả mấy chục ngàn đô la. That's it. I think mine covered everything. So thank you for your time. Schaefer, Mangalasis, Schaefer? I am the same neighbor as mine, become the Ông cũng là hàng xóm của ông vừa rồi. That's all I come. That's it. Ông ta chỉ xác nhận là ông vừa rồi là nói thật thôi. The next speaker is Robert Harrison. What was a repeat? Mayor Tom, Vice. Ông này là Robert, ông là thành viên của cái ủy ban xây The dựng only thành correct phố. choice before the city for placement of the Quantry Monument is Westminster Memorial Park. Westminster should not be burdened with the maintenance of $6,500 per year, additional liability for repairs and replacements, and damage due to vandalism, liability for personal injury and lawsuits, and an increase in Westminster Police Department's surveillance. It is ridiculous to expect the nonprofit community to be liable. They are still soliciting funds to build. The nonprofit was resurrected from the dead, and as soon as the monument is constructed, it will be dead again. There's no annual perpetual stream of income for nonprofits to pay a cost. The Quantry Monument cannot be on public land with this over-the-top cartoonish monstrous monstrosity does not represent the American city of Westminster, especially in Freedom Park, as it is too large, would displace the holiness and sanctuary of the Vietnam War Memorial there. Almost 100% of all public comments by non-Quantry committee members and relatives are opposed to putting Ông the ta nói Quantry là Monument hình on như public là land. gần như là 100% những người mà phát biểu ý kiến thì là chống lại cái tượng đài này nếu mà họ không phải là những người trong cái ủy ban xây dựng. It's not the basic American soldier that let Vietnam down, and yet the Quantry committee has created further division between Americans and Vietnamese, where according to the committee, America did not have much of a contribution. The 15-foot bronze monument of a soldier from the former South Vietnam and the American soldier standing side by side portrays unity, cooperation, and brothers in arms in fighting for the cause of freedom. The monument there is classic and artistic. The immediate surrounding grounds establish a proper ambience for those men and women who served and died. 58,000 plus Americans, 300,000 plus South Vietnamese, 5,000 plus others, Koreans, Taiwanese, Australians, New Zealanders, and those not accounted for. The American and South Vietnamese flag on the Vietnam War Memorial is all that we need. Người ta nói là chỉ cần có cái cờ Mỹ và cờ Việt Nam Cộng hòa, cờ vàng bán phật đỏ là được rồi, không có cần phải làm quá phiền phức mà vì tranh cãi là bỏ nguy hiểm của quân chủng nào. The boat people monument
And not cao mentioned much at the last meeting, a ai very important tên procedure ai is để 81 Airborne grave marker. The Quan Tree Monument belongs there. It should be the boat people and the airborne are there, and they're wandering souls. They should be combined with the Quan Tree ông ta kêu Monument. gọi là xây dựng cái tượng đài cho cái nghĩa trang That died at Quan Tree. mình hay gọi là Peak Family á, It was còn đây presented gọi là at Westminster Memorial, cái nghĩa Memorial is trang not convenient and accessible, which is so nói far chung from là the trong truth. cái khu I tượng go there đài every nghĩa day of the trang week, của early morning to late Westminster. evening. Thì ông ta nói là trong đó có các tượng đài It was thì presented rồi that người ta sẽ không donors xây dựng were cái promised tượng the trì monument cho will be monument in the trên đó city luôn. park. Location was to be determined. Promises should have been not made as a depiction and display, and the placement had not been accepted and approved by the city council. Sid Goldstein's Freedom Park is named after a great American World War II hero. Sid earned the Distinguished Service Cross, the second highest Chào honor bạn in Nguyễn Thị U.S. Bạch Army, Yến, chào just bạn below the Joseph Nguyễn. Congressional Medal of Honor. Placing the Quan Tree Monument in Sid Goldstein's Freedom Park for a small coalition of military branches. This is not a complete community project. There's many people opposed. Creates a graveyard of Vietnamese monuments, changing the landscape of the city of Westminster, Vietnamizing Sid Goldstein's Freedom Park in Westminster. All of Westminster is not represented. Please respect the citizens of Westminster, all Vietnam veterans everywhere, keeping the ambience of the Freedom Park and keeping public lands for the community. Westminster Park is the right choice. Council members gave their word. The Quan Tree Monument should not be placed in Freedom Park. Tức là ông ta nói là không có nên đặt cái tượng đài trong cái khu công viên tự do bên cạnh tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Next speaker is Conrad Gomez. Bữa nay là mấy người ngoài quốc người ta bắt đầu, tức là không phải là người Việt, các người bản xứ người ta cũng ra người ta phát biểu nhiều. Hello, council members. My name is Conrad Gomez, President of Vietnam Veterans America, Chapter 756. Also, I'm one of the state directors for Vietnam Veterans America for the state of California. Including 27 chapters and about 67,000 membership. And I've been talking to them about the ongoing issues with the Quan Tree Monument, and also now it's being diverted to, hopefully not, it will not be diverted to Freedom Park. I have a flyer here that I had emailed all of you last night, plus the city, I gave one for each one of you. And what it states basically is the memorial grounds at Freedom Park are for the South Vietnamese and the Americans, the Koreans, the Thais, all the allies who fought in the war. And mục đích của cái tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ trong cái công viên tự do để vinh danh quân đội đồng minh, trong đó bao gồm những cái lực binh chủng của những quốc gia Nam Hàn, Thái Lan, Philippines. Ý ông ta nói là không phải là chỉ để vinh danh người Việt hoặc là quân đội Việt Nam Cộng hòa không thôi. Ông ta nói là trong 5 năm qua, trong 5 năm vừa qua là người Việt mình đã xây dựng 2 cái tượng đài chỉ để vinh danh là người Việt Nam, tức là 5 vị tướng tổng tiết cũng như 74 tử sĩ Hoàng Sa. If this was supposed to be for South Vietnam and all the allies, Ông ta nói là đúng ra là cái chủ đích là để mà cái người chủ đất người ta tặng cái hiến cái đất này cho thành phố để mà làm cái công viên, để mà làm tượng đài mà vinh danh quân đội đồng minh, chứ không phải là chỉ là vinh danh quân đội Việt Nam Cộng hòa. From that war, and they're suffering still from PTSD and everything else, Agent Orange. Và ông ta nói là đương nhiên cái kiểu con người ta cũng phải trải qua rất là nhiều vấn đề là cái hậu quả, hệ lụy, giống như vấn đề mà cái hội chứng tâm lý, khủng hoảng tâm lý sau chiến tranh.
one. So that's a park. That's 4 parks in your city. Xin lỗi các bạn, phải quên tắt cái phone mà mình sẽ trước khi đấy phải sẽ chỉnh cái phone để cái không có ai gọi vô được. So there's 20 other parks you can use. So don't desecrate that holy piece of property. I've already been getting verbiage from some of the veterans that do come down from Santa Barbara and other areas. They're saying, why are there just Vietnamese sculpture up here? Where's the ones for the U.S.? And we have to explain to them, well, you know, these were the 5 generals or the 5 or 6 generals that committed suicide, this and that. This other one on the naval battle with the communists, I don't get how that works in. But at the same time, when are you going to build one for the U.S.? Why not? You know, like I said, if it wasn't for the U.S., a lot of things would not have gone right for the South Vietnamese. And we all know. Người ta nói nếu mà cái cuộc tái chiến, cuộc trận chiến tái chiến của Quảng Trị đó, nếu mà không có sự hỗ trợ của quân lực không quân Hoa Kỳ, Hải quân Hoa Kỳ thì làm sao mà quân lực Việt Nam Cộng Hòa có thể tái chiến được? Giống như cũng sẽ thua như là tại trước đó đã thua. It's not a tourist center. It's a Mecca. It's a very holy place. You need to quit cramming more Vietnamese battles in there. And that seems to be what the intent is. And you're getting away from the intent from what Mayor Fry had said. So take a look at it. Tức là quý vị đã thực hiện sai mục đích, đã càng ngày càng đi xa dần cái mục đích ban đầu. At Freedom Park. That's it. It's plain and simple. And I do remember, like I said, I know I go to a meeting this coming next month, and we're talking about Quang Tri. We're talking about why are the Vietnamese their only way? Is it the Vietnamization of Freedom Park? You know, are we only going to put Vietnamese monuments there? Ông nói là quý vị chỉ chuẩn bị để lên chỉ có để tượng đài và vinh danh người Việt thôi hay sao? Next speaker is Tim Hogan. Tim Hogan. Mayor Todd, council members, city staff, good evening. My name is Tim Hogan. I'm a resident of Westminster. I rise again to speak about the tax measure. I have every expectation this council will approve the renewal of the tax measure for the November ballot. Tin rằng là các hội đồng thành phố sẽ thông qua cái dự luật SF để trình lên trên quận. The more I learn of the causes and conditions of our current city situation, the more I recognize how impossible this plight is for the 5 of you. Ông ta càng tìm hiểu thì ông ta càng thấy vô lý, không thể chấp nhận được sao mà các hội đồng thành phố này có thể mà hành xử như vậy. That has served us so well these past few years. With time bought for us to act, we can approach the situation with a more measured plan of attack. Perhaps what's needed is a citizen select committee convened to bring all voices in the city together to seek the best solution to our mutual dilemma. I hope you will consider such a collaborative idea once we have shored up our circumstances. Perhaps then, with our finances on solid footing, we can continue the quest to make cái sự thuế trong mấy năm qua là nó đã đáp ứng được cái nhu cầu thành phố, tức là bây giờ phải gia hạn mà quý vị không gia hạn thì bây giờ quý vị phải tìm cách quý vị làm việc với nhau, thì sau khi mà thông qua gia hạn tiếp tục duy trì cái thuế đó thì mới giải quyết được cái tình trạng tài chính của thành phố, thì đến lúc đó thì mới có cái cơ hội để mà giải quyết những cái chuyện khác. None of us wants to see that. We could end up just another amusement park, a source of merriment and guffaws for the neighboring towns. Why, they may call us Dismal Land, the most hapless place on earth, especially if they persist in fostering rumors that we had a chance of the resource, but squandered it, debating the irrelevant.
để mà suốt ngày tranh cãi những cái chuyện vô bổ không có liên quan gì đến Why, yes, we have a main street, công việc của but thành the phố. sidewalk would be permanently rolled up tight. And our Tomorrowland would be closed for lack of prospects. We would, of course, still have our roller coaster, the mortgage horn, where home prices would only go down, chased by the specter of the abominable homeless man. Ông ta nói nếu mà quý vị mà trông chờ vào cái tiền thuế nhà đất thì cái ý ông ta có là giá nhà cửa thì có thể tương lai nó sẽ bong bóng sẽ vỡ thôi, thì đừng có mong chờ vào cái tiền thuế nhà, và coi như là trong tương lai thì sẽ phải đối diện với phá sản. No, I don't expect any of us to want to live through such times, especially when the antidote Ông is ta so nói readily rằng at tôi hand. không nghĩ là ai trong chúng ta muốn thành phố bị phá sản hết. Thì ông ta kêu gọi phải để trình lên quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý vào tháng 11 này, ăn ké theo cái cuộc bầu cử The vào next năm speaker 2024. is Kenny Wong. Cái ông này là ông Hoàng Tấn Kỳ, là cái người mà từ là phó ban tổ chức nhưng mà thường là đi họp để mà đại diện cho cái ủy ban để mà phát biểu, để mà trả lời về cái vấn đề xây dựng tiền đề. Mayor Tita, Vice Mayor Kolomanzov, and council member Committee Hall Charlie Memenchi, and also our council member Taido, and all Westminster city staff. I just came back from Texas 2 days ago. I've been there for Urban Red Beret Union, and also I met Ông with ta đi tham dự cái cuộc 162 họp mặt American advisor hội ngộ to của Vietnamese Airborne Division. Green Beret là không biết là biệt động quân I hay là, present the Quanti Monument at the nhưng event. mà ông ta mới trở về 3 ngày nay. We made a good idea that monument is very good and look at a historical monument to place in the Westminster city. And they also Ông ta nói là xây dựng cái tượng đài là một cái dấu mốc lịch sử cho thành phố. Westminster city build the Quanti Monument. I said that we will build at the right place, the good place. Là chúng ta sẽ xây dựng ở một cái địa điểm thật là thích hợp, thật là lý tưởng, đúng đắn. Through the history at the Quanti Citadel. Để mà vinh danh cái trận tái chiến của thành Quảng Trị. 100% of the Vietnamese veterans, 600 people there, they want to build the right, the history. Ông ta nói là cái cuộc họp mặt là reunion, tức là tiếng Việt quên tiếng Việt này. For the monument, that is they want to. Even team American advisor team 162 also agree that 10 năm, 20 năm sau hẹn gặp lại nhau cuộc hội ngộ. Thì nói là 600 người đều đồng ý là muốn xây cái tượng đài và muốn xây ở một cái địa điểm thật tốt. Ông ta nói cần phải do the right thing, làm cái chuyện chính đáng và xây dựng ở một cái chỗ cũng thích hợp, đúng đắn, lý tưởng. Chair of Quanti Monument Committee. We also ask that City of Westminster, please build a Quanti Monument at the right in the good place. Ông ta kêu gọi hội đồng thành phố thông qua để mà quyết định cho phép xây cái tượng đài ở một cái địa điểm thích hợp, lý tưởng. Vietnamese veteran and also American veteran everywhere in the United States, in the world, Australia, Europe, they also want to see. Ông này cũng có nộ, ông nói là cựu quân nhân ở Hoa Kỳ, ở khắp nơi trên thế giới đều muốn như vậy. Không biết ông ta gặp được bao nhiêu người mà ông ta nói là cựu quân nhân ở khắp thế giới, khắp Hoa Kỳ mong muốn như vậy. We just passed a rule by the Quanti Committee and also by the City Council of Westminster, and everything you ask us to do and ask us to change,
I did that. Ông ta nói là quý vị đòi hỏi chúng tôi sửa cái gì, làm cái gì thì chúng tôi đều đáp ứng hết. The final upgrade for the monument, efficient in the monument. And today, I hope that Và hy vọng hôm nay the council of the Westminster City please approve ông ta kêu gọi hôm nay hội đồng thành phố sẽ chấp thuận great good place to build chọn một cái địa one điểm monument. thích hợp để cho nhóm của ông This ta afternoon, I xây dựng cái tượng đài. big statues with the Maitland. They will deliver the statues on September 5th. Ông ta nói là cái That is scheduled cái with người that cái contract. nhóm mà I hope thực that hiện cái tượng we đài hope thì that họ sẽ giao cái tượng We đài have something vào great ngày 5 the tháng on 11 time. mà hay là 5 tháng 10 phải nghe phải quên The mất. 5 shoulder statue from Utah. And Từ tiểu bang Utah, place. tức là họ About đặt vào cái the tượng đài hình như tiểu monument bang Utah base. và cái Please. gọi là cái Cái cơ sở đó họ sẽ giao cái tượng đài also này vào ngày Please. 5 tháng 10 hay 5 tháng The 11 monument right in good place and và beautiful. ông Thank ta you. kêu gọi xin hãy thông qua The để next cho ông ta speaker. xây cái tượng đài ở một địa điểm thích Mr. hợp. Rob Mariscal. Deborah Mariscal, Westminster since 2000. And I apologize because I'm going to read because I have too much to say and I'll probably forget. So Mayor, Vice Mayor, City Council, City Clerks, our Police Và nếu Department, nó our đã sợ attorneys. và sẽ quên và nói không hết. I really want to commend Westminster Police Department, the Orange County Fire Authority, CHP, and Và all muốn Westminster tuyên staff dương put sở cảnh together sát và a sở cứu hỏa fabulous safety day for our để tổ residents. chức một cái buổi So well done. tức Kids là had a great time, lots of good questions. It was just fabulous. thực The only tập thing cũng was như missing để was mà popcorn. hướng dẫn về vấn Like to đề see phòng chống I would like to thank and commend our city employees for putting together the music night with Queen Nation and some of the other things that are coming up cũng như pretty những cái soon buổi too. tổ chức sinh I hoạt wasn't able to attend the ngoài whole công thing viên because ngoài I had trời. work commitments, but I was Các able to bạn go đang for a theo little dõi while trên and it kênh was just Facebook hãy fabulous to làm see like nhưng mà phải hôm residents nay out phải there chạc pin enjoying mà the chất nó music không đủ. and Thành eating ra and như nó sắp talking sửa hết and, pin, thành you ra know, nếu it mà was wonderful. các I bạn really đang theo appreciate dõi that. mà lưng chừng bị ngưng Now, with thì that xin mời said, các bạn are trở these lại, things going Hải to sẽ upload lên trên continue if YouTube we don't have cũng như access có on thể the là ballot? sau Where's khi that hoàn money going thành to come from? làm cái file YouTube It's rồi Hải not sẽ those upload things ngược you'll lên trên see Facebook along sau with plenty of nha. other Cảm ơn things. các bạn. I'm going to be a little bit mean here. I apologize. I don't mean to be, but I'm angry. Bà ta nói bà ta rất You là know, for your đang tức political giận, thành ra có agenda, thể bà ta quit hơi trying sổ to sàng get votes, you know, for bà ta different xin lỗi things. chứ. Get this on the ballot and let's just have it done. Bà ta nói là quý vị nên cần phải thông qua cái dự luật thuế I bet a liền lot đi. of you live in the nicer parts of Westminster. I don't. I live behind the Honda dealer. And I've really watched that area go downhill. Really sad. Bà ta nói bà ta My sống cạnh cái cousin's family's lived there trung since tâm bán xe Honda và bà ta thấy là cái vùng bà ta But càng ngày next càng door, we thay are thảm being càng xuống dốc. compared to other cities around us. And citizens, our residents are asking, why is our city so trashy? Bà Why cái does thành phố nó Mount thành Valley, bãi or rác, Hampton tức là thành Beach, phố or càng ngày other nó cities, càng why do they not bãi have rác. all these issues? Well, because they put their foot down and they don't allow it. So, before the staff meeting, I sent an email to all of you. Bà ta nói là bà ta đã gửi email đến tất cả các thành viên của hội đồng thành We phố have rồi. a new encampment on Beach and Garden Bà ta nói là Boulevard những cái where người vô it's gia been cư cleared người ta out lại before. This is the tụ largest họp one that I lại have ngay seen since giữa I cái lived khu here. gần đường beach. I took pictures of it from my Và car while I nó was chụp sitting at the signal. As others have said, this needs to stop. Ý We've bà got to ta get nói this là thành phố phải about that. giải quyết cái vấn đề những người vô gia cư I người can't ta walk that cứ way cắm anymore. I trại used to walk my khắp nơi dogs in the trên morning, beach to trên Garden thành Boulevard, thành go phố, ở around, những nơi you công know, cộng, take ở ngoài different đường, routes because ở it's những ngã boring tư, going the same ở bên place. cạnh cái So đường this lên week on freeway xa Monday, lộ. I took Trust Beach down to 13th, Tức came là back đường around, Trask circled với the đường police Beach. department and came back. There's all kinds of
discarded clothing Mà cách on đây the 2 tuần streets. có một ngôi There's a lot of sao broken glass, tay lái there's a lot tay of đua trash. xe nổi So tiếng I trên thế went giới down the same đã route từng on thắng đoạt giải Tuesday, vô địch and 2 a lot of lần it had đã been bị đâm chết picked up. mà So anh that ta was mới as far as the 27 clothing tuổi. goes. This 27 morning, tuổi thì I vẫn còn went ở down đỉnh cao, tracks tức to là vẫn còn Newland, thi đấu, to mà Westminster, ta một ngôi back sao to đã từng đoạt giải vô Monroe địch and thế come giới back. 2 lần. Tay đua Here's the xe, clothing đua and xe stuff that đã I thuộc picked ở up. giải We'll đẳng view cấp that quốc for tế. you. Mà I cách đây 2 tuần I đã took bị đâm chết ở cái khu dishwashing mà bà ta gloves, nói, because I ở don't cái know khu mà where that cũng stuff is gần in. I don't đó. know where it is, but I picked that Bởi up. vì But một cái người vô the gia glass is cư still mà there, the trash có is thể là still họ there. quen biết nhau không biết, nhưng mà rõ ràng cái We người need to vô do gia cư something, này đã and đâm I chết anh ta. don't want to just complain. Và cái I người want to vô do gia cư mà something. đâm chết So cái người này that's đã my bị story. cảnh sát bắn chết khi mà cảnh sát To tìm another được cái địa điểm, I cái know nơi the last anh ta meeting was trốn hay là cư ngụ đó. by the Mà thật monument. sự cái địa điểm nó cách chỗ We thờ had ở a murder. chừng vài cây số Our thôi, 1-2 police cây số chief thôi. had to sit Nên tức là here nếu mà cái hôm nó while bắn nhau, but he bắn could chết have có been thể out là working cũng with có our nghe tiếng police súng. force and other police forces to try to find that person, and thankfully that person was found. Đó, bà ta đang nhắc We lại cái have chuyện spent so much time on this monument, and the division that it has caused in this city is just astronomical. I just và bà ta can't nói cái sự believe phân it. hóa trong thành phố này là Now, không thể I chấp know nhận I được. only have a few seconds. I did the math. Bà That ta nói bà monument đã, is about as big as tính this toán room. rồi. 1,020 square feet. I have a 2-bedroom house that is 952 square feet. There is no place in Freedom Park big enough to put that thing. Bà ta nói là trong cái công viên tự I know we do all mà want nơi tượng đài respect, chiến sĩ Việt Mỹ thì không có một cái I'll chỗ give it miếng to đất you. nào mà có thể Give đặt it được back cái to tượng us. đài mà vinh danh The tái next chiến của speaker cổ thần Quảng is Trị. Kim Springer. Kim Springer. Council, Mayor, and City Council. Thank you for this opportunity to speak with you. My name is Kim Cảm Springer, ơn cho cái and cơ my husband hội. and I have lived in Westminster for the past 32 Bà years. ta từng sống ở We raised our Westminster, family đang sống ở đây trên 30 năm. The first 30 32 năm. years, we've had minimal issues, but the last 2 years, those have been the most concerning. Bà ta nói 2 năm gần Where đây I thì live, có where những we cái live, chuyện là những We've cái had vấn 2 đề slab mà houses, quá nghiêm trọng. an ADU that's selling drugs and has undesirable customers all hours of the night. Petty theft is up, homelessness is in our Trộm cắp, parks, they're rồi using drugs in vấn front đề of buôn children, bán xì there's ke stolen ma túy. bikes, there was the stabbing at the 76 station. Đó, và có người bị I đâm chết. walk every day and I see this, and it's, Bà ta nói bà I would ta hate for my đi grandchildren to even be bộ in the hàng area. ngày và bà ta thấy những cái chuyện And these are just a hàng few of ngày my concerns. và bà ta rất là lo lắng. I would like to thank the Westminster Police Department for being there when we Bà ta called cảm and for ơn all sở the cảnh due sát diligence Westminster needed in our area. The added patrol and their presence in our neighborhood truly đã helps. tuần tra và The đã quickness in shutting down that làm large tròn slab cái house công that việc was của on họ. Willow, that was amazing. I know Westminster Police Department was along with the SWAT and other agencies, but they did an amazing job. Rất là tuyệt vời, And the và neighbors tuyệt all vời, appreciate đó là that. sở cảnh sát It's đã done so rất là tuyệt quickly. vời. And when that one got shut down, the other one that was going, it all kind of trickled down, so that one was gone. We appreciate Officer, or I don't know if it's Sergeant or Officer, I'm sorry, Aoki for his time at our neighborhood watch meeting. The police presence Bà at ta these cảm meetings ơn truly mọi người helps the cảnh sát mà residents xin feel lỗi their phải concerns không are có heard. thể I'm sure I'm leaving others out, but the bottom line is, we love our Westminster Police Department, Bà ta and nói we là don't want thuyền to chung lose lại any là of tôi that. rất quý mến sở cảnh sát. Regarding the 2016 Measure SS that is due to sunset on 12/31, our financial future bà ta nói về should cái be dự luật the priority. thuế Right now, một nothing else makes a difference without fiscal stability. Bà ta nói là không có Please put this measure on the chuyện gì ballot quan and trọng let hơn là us cái vote. chuyện mà Thank you. tài chính, ổn định tài chính, Next stability speaker là is tài Tony chính Bui. ổn định. Rồi đây là ông Tony Bùi. Hôm nay thì ông ta nói trễ, bình Good thường evening, cao lên ông ta Mayor, ghi danh nói TP, đầu tiên. and all council members and city officers and police department officers. I appreciate to see all of you working hard to help the city thriving
However, Ông ta first nói là question, ông ta rất are là our city in bankruptcy yet? trân Yes. trọng khi In mà last quý vị đã couple làm việc months, cực lực để mà giúp we cho have thành spent phố. $300,000 Nhưng mà of the thành city, phố of có bị phá sản taxpayer hay không? Yes. for Measure C. Và ông ta đang Which three of đổ you, lỗi cho những Council cái Member người Hall, mà Vice phe đối lập với trí and với Council trò của Member mình trí Do, đó. Tôi bảo với you ông ta nói colluded là to nghị viên bring cho the nghị Measure C viên tài độ, so nghị that viên Carlos people Menzo, nghị have to viên vote Kimberly Hồ đã whether to xài keep tiền on phung phí voting for khiến cho a thành phố mayor. bị phá sản. And finally, 60% of the people say yes, we need to vote for a mayor. Tức là ông ta đang nói And về now cái dự luật C đó, mà Khải là một trong những người Council mà Member được gọi là Hall, người cư dân Council mà Member Do, you change your ủng mind, you hộ want cái to dự luật run này for cũng như vận động mayor. cho cái dự luật này đó. Mà ông ta You đổ so lỗi nó stupid, là tại vì cái gì you đưa cái dự said luật don't này vote ra for it, là and khiến cho now thành phố you phá want sản, people đó to là vote ông for ta you. một thằng That is hypocrite. Okay? So có you là một thằng gọi treat là you vô colluded liêm sĩ, một thằng gọi như cost là our nói city láo mà more không biết than người này, một thằng $300,000 bị đặt trắng trợn. and make a big hole in our make city bankruptcy in the future. And even the meeting here, it has been dragging for many months. Just on one tree monument, dragging last 2 weeks ago, dragging from 7 o'clock until 1 o'clock. You know how much it costs our city? $10,000 every time you dragging that. And it has been for 2 years already. Who pay for it? That is our residents. That is our people here. This is a city not only of Vietnamese American, but also American and many other people. They pitch on, they pay for taxpayer. So you have to shape up and stop dragging the Quang Tri monument. Put it on a public property. If they want to have a dedication for monument, I support it. But put it at the private land so that city don't have to pay for maintenance, don't have to pay for many other costs. Especially if the monument fall on our insurance, who will pay for it? Our city cannot do that, cannot pay for it. So put the monument in the at the proper private property, such as on Bonsa Avenue. There is a lot of private property there. Tell the people to put it there. So today I have around 30 letter of the people who play tennis and who use Park West Park, also called Tony Lam. And last 2 weeks, Taido want to put the monument, QT, Quang Tri monument there. A lot of people say, we do not want to install the monument at Park West Park or Tony Lam because it's not safe for our children to play at this park. And the monument is dangerously can fall down on our children. Please move the Quang Tri monument to land of the personal property on Bonsa Avenue. That is the aspiration of the people, especially of American people. They are here. This is their land. We come here and we have to obey or have play with the games, with the rules that was made by our forefather, which is American who've been here first. So I support Quang Tri monument. However, you should know where to put it. Private land, so that the city will not be liable to pay for any accident. Thank you very much. I will send this to the city. The next speaker. The next speaker is Dennis Phelps. Please sit down. Dennis Phelps.
can you please show your respect, please? Thank you. My name is Dennis Phelps. Mayor Top, council members, city attorney, the city manager. I just ask that you stop some of the things that you're doing back there while people are talking. Listen to what I have to say because I don't have much time to say it. And I'm only going to say it once because I'm only coming here once. And the thing is about this monument that's there in Freedom Park right now, it is sacred. I was an Army engineer. My friends came home cold in bags. Some of the Vietnamese Army soldiers that we fought with, they also died and they bled out. It's all red, everything is red. But to put a bunch of stuff into a park where it has so much meaning for everybody. Are you done with your telephone? Ông ta kêu gọi mọi người lắng nghe ông ta, tại vì ông ta không có nhiều thời gian và ông ta đến đây chỉ một lần thôi. Ông ta nói ông ta là kiểu của There was a time in our life when và cái tượng đài này rất là being alive rất là was thiện very, nghĩa. very Ông ta từng dangerous. chiến đấu bạn And bè fighting ta for đã the từng freedom trợ that cho you người have trong cái now and the túi freedom sáng. that I wish every one of Quân the Việt Việt Nam Vietnamese Cộng hòa people cũng have. vậy và họ đều đổ máu Made me very mà máu sad đều when the đỏ. communists took over. Made me sad when our Congress, because of their love of the dollar, didn't back them. And that's what it's coming down to now is the love of the dollar. Everybody wanting to fill their own pocket Là vì cái quyền their lợi decisions or whatever. tài chính mà họ quốc And I'm hội going to tell you, đã bỏ rơi it's all vanity. Việt Nam Cộng hòa. You can't Và take a bây giờ penny cũng with vậy, you. ai cũng vì tiền. When you go in the casket, all the money stays right here. Khi mà Everything that you vô try to quan tài build in rồi this thì life không có mang theo tiền is được. going to evaporate. And there's no chance of getting out of it. We come here, no choice of who we come from. We come a man or a woman. Chúng ta We không có can't chọn, change what we chúng are. ta sinh ra Some đời try là to tell us đàn we bà. can, but we can't. Ý chúng ta nói là người Việt. And then when it comes chúng ta time không for có us to chọn leave, lựa. we're going to go. We're going to leave. Whether we ai want cũng sẽ to or chết. not. And we don't know when it will be. Và không biết khi nào But in thì the chúng ta sẽ twinkling ra of an đi. eye, it'll end. And all of this arguing over putting a monument Và mấy cái chuyện mà tranh cãi in Freedom Park is like having a fine bottle of cognac and you take a drink out of it and you pour water in to fill it back up. Then you take another drink a little later on and you pour more water in it to fill it back up. Pretty soon all you got is a bunch of bad tasting water. And that's what's going to happen with Freedom Park. If you keep putting all kinds of distractions in it to take away from Ông ta the đưa cái ví sacrifices dụ giống như mình that có were một cái made. chai rượu whisky, mình uống hết rượu rồi mình đổ nước lã vô, rồi mình uống, I rồi was hết cái nước drafted lã into đó the lại tiếp army, tục đổ nước lã vô uống tiếp. but I Thì willingly chúng ta nói went, là cái công viên tự do and cũng I was vậy. glad to go to Cái tượng Vietnam. đài I've chiến done sĩ a lot Việt of Mỹ đã things in xây my rồi, life that bây I'm giờ not mà proud cứ of, tiếp but tục being xây a thêm Vietnam những cái veteran is tượng the point khác of it. thì hóa ra là không khác gì. Mình làm mất đi cái giá But trị it ban really đầu. gets Chúng ta me nói là cái when chai rượu people want to whisky have thì giống như cái tượng đài chiến sĩ a Việt statue, Mỹ, cái giá monument, trị của nó là như vậy rồi. something to remind Bây them giờ of a mình battle ăn that ké, they weren't even in. mình ỷ là cái công viên They là know giống như cái nothing chai about. rượu đó. Rồi Freedom mình đổ has a nước lã flavor vô mà mình for cho those who rằng là fought nó for cũng it. là whisky. Freedom has a Tức flavor là to mình protect cứ you will mang mấy never cái know. rác rưởi, mang mấy cái gì mình ăn It's ké just cái tượng đài protect. chiến sĩ Việt Mỹ It mình cứ seems xây like tùm this lum fighting vô to rồi get mình this cho nó là monument có giá put trị. into Thì Freedom ý chúng Park ta nói with là the như people vậy. who fought for it. And it should be kept to where it's just the Vietnamese soldier and the military. Ý ông ta nói là cái tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ nó đã nói lên tất cả rồi, nó nói lên cái sự That's what it's all about. hợp tác, That's what it can be about. cái That's what quan it hệ has đồng to be minh about. là đã Because if làm it goes cái swing tượng one đó side trong or cái the công other, viên đó rồi. it's going Bây to giờ tip mình cứ over. lợi dụng cái It won't be any tượng đó good để for mình xây anybody. thêm tùm lum nữa thì nó làm mất đi cái giá I'm trị. just a Không khác resident gì of Orange County. mình mượn cái But chai I was rượu, here cái when that vỏ rượu mình uống monument hết was rồi mình lại unveiled. cứ tiếp tục đổ nước lã vô để mình And, tự lừa dối mình
là mình I don't know why I was, but I just turned down this street tức and là drove mình up cứ here mượn and there was cái chỗ cái địa điểm tượng a đài celebration going on. cái công viên tự And there do was a reason. để mình mang mấy cái Thank you for xây your thêm time. cái tượng đài khác. Next speaker is Terry Rains. Bây giờ đến bà Terry Rain, bà này thì lần nào không bao giờ thiếu bà. Good evening, Terry Rains, Westminster. Residents are still angry over the fact this council spent almost 5 hours arguing over the damn Quan Chi monument, sucking up tons of precious city resources yet again and diverting attention away from the real priorities you should be focusing on, such as the fiscal emergency that you declared twice, but have done absolutely nothing to address other than refusing to allow us to vote and keeping the current tax and saving our city. Congratulations, Officer Chan, on receiving the Mad Award, well deserved. Item 5.1 is staff's research on short-term rentals continued from the last meeting. Airbnb has banned disrupted parties, open invite gatherings, and large one-night events, and the city should do the same. We have a unique demographic that would rent STRs here, friends and family of our Vietnamese residents visiting from Vietnam or other states who wish to stay together in one home. The city should allow STRs to help grow revenue while imposing strict regulations that will lessen the concerns of residents and impacts on our neighborhoods. Item 5.2 is staff's research on commercial cannabis continued from the last meeting. Fact, there is no increase in reportable crime around legal dispensaries. Council should be allow limited retail cannabis to help grow revenue while imposing strict regulations that will lessen the concerns of residents. Item 5.3, I question why only the internal strengths and accomplishments were included in the staff report, not the weaknesses and challenges. Apparently, the facilitator opined that only the strengths and accomplishments should be posted on the city's website, but I disagree. The city can and should be more transparent, and I guess it was added at the last minute. Residents deserve to know the weaknesses and challenges as perceived by key city staff and the city council. Item 5.6 is the amendment to the agreement with Placeworks to support implementation of the Westminster Mall specific plan, adding up to $450,000 over 5 years to an original $283,000 contract executed 4.5 years ago, a 159% increase. This amendment is backdated to July 1st, continuing that bad practice. Scope of work for this amendment includes continued technical support, stakeholder coordination, steps towards implementation, hearings, study sessions, workshops, meetings, plan reviews, interpreting code, design recommendations, meetings with applicants, crafting new amendment language, and litigation support if needed, but not the environmental review EIR. So why not? Much of the scope is work that our planning department should be doing, not an overpaid consultant. The city uses too many highly paid consultants to do basic planning department work. The original contract stated the specific plan would be done in 1 year, plus another 6 to 12 months for environmental review, yet here we are 4.5 years later with nothing. Item 5.7 is another backdated contract amendment with Cheryl Melvin, technical and analytical services for data migration between the current Eden ERP system and the new Munis system. This project, like the small specific plan, should have been done by now. Deja vu, the compensation study that took almost 6 years. I don't know why it takes our city so long to complete projects like this, especially considering the fact we often use highly paid consultants to do regular employee work. I am sure our new leadership is finding all sorts of shelf projects that have been collecting dust for years or even decades. Item 7.1 is the potential Quan Chi monument locations again, after we endured an almost 5-hour pissing match between council members at the last meeting about it. The community is sick of hearing about this damn monument and sick of council wasting so much time on it. FYI, there was no council vote promising to place it in a park. That claim and the legal threats are total shit. They wrongly promised their donors that that's it. Community outreach. Council ignores public input with the exception of Vice Mayor Manto. Councilman Doe, read the dozens of letters and signatures from Vietnamese residents tonight against placement in Tony Lam Park. Councilwoman Ho, listen to the almost 100 comments to date against placement in Westminster Park, including those that run the Challenger League. You don't even bother to attend the events at that park in your district. And you have no clue about the park's commitment to our disabled youth or the surrounding area. All public comments have emphatically argued against placing this thing in any city park, but 4 of you don't care. Staff's feasibility study already proves the only viable location is the new area of Westminster Memorial Park or on Wilson Red Plan. There would never be any city
resources used to maintain or repair it, and zero liability to the city for bodily injury, etc. And you would not be robbing more park space from us, which is intended for fun and recreation, not war and death memorials. Memorial Park là cái provides a công safe and viên là secure để location cho with cư 24 hours dân giải security, trí, ý ample nói là parking and để event có cái flexibility. không Council, you gian, có must cây listen to the xanh people you serve, để the mà residents of tản this city. bộ, để Three mà of đi you are running for picnic, mayor, để one for state mà assembly. ngồi You chơi thư refuse to giãn, place voters' rights yoga, must thiền, fight the chứ city không above phải your là own để personal mà xây political dựng tự careers, đài, then we những want cái you the chiến hell out of tranh Westminster. chết chóc. If you don't do the right thing and put this about this monument location tonight, if you don't vote to put the tax measure on the ballot in August, I promise you we will make this campaign season a living hell for you. Và nói là nếu mà tối nay mà bà Kim Ly Hồ mà không thông qua cái dự luật SS để mà đưa vào cái cuộc bầu cử vào tháng 11 này á, cũng như là không có quyết định cho dứt khoát là cái địa điểm á, để mà xây dựng tượng đài á, thì bà ta sẽ là coi như biến cái cuộc tranh cử lần này trở thành địa ngục cho nghị viên Kim Ly Hồ. Thì bà ta cũng không nói láo đâu, tại vì hợp đồng tranh cử thì khó, tức là kiếm thêm phiếu thì khó, chứ còn mà phá hoại bôi nhọ, tức là để mà đi tấn công để mà làm cho cái người đó mà thất cử thì nó dễ, You wonder không why có khó. the old soldier put all their dedication into building a Ponte monument. Ông ta nói là During the có Vietnam số War, người bỏ hết the tâm Southern huyết để Army mới xây dựng has cái more tượng than đài 1 million tái soldiers. chiếm của thành Quảng Trị. Let's simplify the 1 million into three men. Three. One was ultimately sacrificed. One was badly wounded. And one is lucky enough to be alive. Tức là When the có life 3 trường soldiers hợp are là doing tự sĩ, trường hợp coi như là bị for their thương wounded binh, và trường hợp and là sanctified đã brothers, được they coi như respond là to provide thoát nạn. simple basic food for their suffering wounded brothers in Vietnam. Ông ta đang nói The là next kêu fundraising gọi is on August 7th. trợ giúp những thương binh 2022 in ở West Việt Nam. And the soldiers are trying to build a memorial monument to honor Nói là and những người appreciate cựu quân nhân muốn xây their dựng cái fallen tượng đài để mà heroes. vinh danh đồng đội của họ, những người đã Those alive soldiers hy sinh, are hoặc là sitting những in người front đã of you tonight bị bỏ to lại ask phần you thân thể, for tức the là những monument thương binh cũng là hy decent sinh, nhưng mà nói location, chung không phải hy sinh chính not mạng in mà a cũng là hy cemetery. sinh một phần thân thể thôi. You may ask why it must be in the public park. Nói tại sao, quý vị có thể hỏi là tại sao phải There xây were trong more cái than công viên công cộng. 350,000 South Vietnamese soldiers and more than 68,000 US soldiers who lost their life Người ta nói là có to trên directly 68.000 defend our freedom quân nhân of 25 million binh sĩ Hoa Kỳ South ở Việt Vietnam. Nam, cũng như mấy trăm ngàn Your parents binh sĩ của Việt Nam Cộng Hòa đã tự trận included the trong guy cái behind cuộc me. chiến. And it indirectly defend the freedom of the free world. Một cách gián tiếp là để bảo vệ That includes the American people. coi như là tự do. Hence, the Ponte monument is a typical one that deserves Nó là cái tượng đài vinh danh trận chiến mà tái chiến của There is a Quảng saying, Trị, thì là một cái alive is a ví soldier. dụ cụ thể, tức là một cái Death is the Holy Spirit. trường hợp The Ponte monument will carry 8,000 angry South Vietnamese soldier spirits một cái điển with hình, their cái 20 trường hợp US điển hình. upsetting advisors. Hopefully, your conscious decision tonight will give them a smile. Hy vọng cái quyết định của quý vị sẽ làm cho họ hài lòng. Ý nó là những người cựu quân nhân mà đang muốn xây cái If tượng you đài think the spirit's word tái chiến của thành Quảng Trị. does not exist, look behind you to see what the sentence said. In God we trust. Amen. Ông ta nói hãy tin tưởng vào Thượng Đế, tức là The kêu next gọi nhìn speaker ra is cái Roger Mindra. cái logo là cái tôn chỉ, cái khẩu hiệu ở đằng sau.
dưới cái huy hiệu của thành phố đó, là cái dòng chữ In God We Trust, tức là chúng ta tin vào Thượng Đế. Just want to say it's good to see a lot of people here speaking their minds. A lot of things on their minds. A lot of it probably has to do with their way of life, their home life, their safety and their health and around them, the concerns of crime and homeless people around them. And I just have to bring up what happened 2 weeks ago at the meeting here. Ông ta chào mọi người và ông ta nói phải nhắc lại cái chuyện tuần trước. Instigated to put off real city business that should have been handled and spent 4 hours. Ông ta nói là thị trường chính là thay vì giải quyết những cái vấn đề của thành phố thì lại mình không thèm mà đi bỏ 4 tiếng ra để nói về những cái chuyện mà không có quan trọng, không có cần thiết. In retrospect, looking back at what I've said here in the past year or more, or on Zoom meetings when I was calling in, I've been pretty consistent. But looking back on it, maybe my message was wrong. Maybe you heard me attacking, putting down, insulting the monument that ông ta nói là có thể quý vị hiểu lầm tôi, quý vị cho rằng là tôi tấn công, tôi đả kích, tôi coi thường cái tượng đài. Nhưng mà ông ta nói nhưng mà thật sự trong thâm tâm tôi là chỉ muốn bảo vệ những cái công viên của thành phố và ngân sách của thành phố. Ý ông ta nói là không muốn quý vị bỏ quá nhiều thời gian để mà tranh cãi, tức là tốn tiền một lần họp như vậy là bao nhiêu nhân viên mà phải trả lương overtime, trả lương gấp đôi cho họ để mà họ quá nhiều. Trong khi đó quý vị không có giải quyết những cái chuyện cần thiết. And hopefully there'll be more here that's not here, and hopefully these people will keep coming back to see what happens here because it is important. I tell people all the time they're enamored with national politics that it doesn't really mean much. This means more to people. This means more to you right here, what happens in this room. So more people need to be involved in your ông ta hy vọng sẽ có nhiều người quan tâm hơn. Ý ông ta nói là quay cũng là cũng có vài người, có bao nhiêu cái mặt mốc mà cứ mỗi lần họp thành phố là cứ đến đây, nhưng mà không biết là cái đại diện cho tất cả nguyện vọng của cư dân hay không, mà họ cứ mỗi lần họp là đến đây để mà quậy thì không quậy, nhưng mà đến để mà cũng là tự sướng, cũng phát biểu, cũng ý kiến ý cò thì phải cũng lên nói mấy lần, nhưng mà không phải mình có quyền nói, mình có khả năng nói là mình cứ lên mà mình lợi dụng để tuần nào cũng ý kiến ý cò để mà mình tự sướng. No consideration of any details of it at all. So I sure hope tonight that you're going to do real city business because you have the real city business that should have handled 2 weeks ago. You have to do tonight. And I'm sure there's a whole bunch of more real city business on tonight's agenda that you need to handle. So please don't again. Dạ vâng, chào các bạn trở lại với cái phần livestream trên Facebook của Khải. Xin lỗi là tại vì hồi nãy nó hết pin nha, mà nói chung cái máy Khải cái dây nó bị hư đó, Khải chưa có mua cái dây mới, thành ra cái chạc nó không có ăn, nó không có, tức là thay vì chạc thì vừa chạc vừa xài được, nhưng mà cũng không đủ. Take a step back, take an out-of-body experience and look at the whole city and realize there's 90,000 plus people here. There are going to be thousands of people in this city and visitors who are going to have to see that monument. It's going to anger a lot of people. And it's not going anywhere in our lifetime. If you put that thing in Tony Lamb Park, right on McFadden, or Gillespie Park, right on McFadden, even Westminster Park on Magnolia and Hazard. God, can you imagine? You can't take it back.
look at the magnitude of what you're about to do. Please protect our parks. Ý ông ta nói là cái tượng đài nó quá to, nó quá đồ sộ mà bỏ xây tức là để thực hiện nó dùng vào bất cứ cái công viên nào thì cũng sẽ làm ảnh hưởng, tức là ông ta muốn bảo vệ công viên, tức là không muốn trong cái công viên mà xây một cái tượng đài quá lớn như vậy, nó sẽ chiếm cái khoảng không gian, tức là cây xanh cỏ đất trống của công viên, mà lúc đó là coi như là cái tượng đài không, nó sẽ trở thành một cái khu xi măng với tượng. Phó thị trưởng Carlos Menzo, nghị viên Kim Ly Hồ, nghị viên Charlie Nguyễn Mạnh Trí và nghị viên Tài Đỗ. Để xin tôi được đọc một cái bài rồi anh ấy dịch sau. Kính thưa quý vị, tôi tự giới thiệu, tôi là một cựu quân nhân của Sư đoàn Thủy quân lục chiến và là cựu Tổng hội trưởng nữ quân nhân hải ngoại từ năm 2014 đến 2022. Tôi nói về trận tái chiến Cổ Thành Quảng Trị từ tháng 6 72 cho đến 16 tháng 9 1972. Trong suốt 55 ngày đêm chiến đấu đã tổn thất hơn 7.000 quân nhân các cấp. Trong số đó có các chiến binh Hoa Kỳ, cố vấn Mỹ tham gia trận đánh đã tổn thất, gồm có là 3.658 chiến sĩ thủy quân lục chiến đã hy sinh. Cả nước miền Nam Việt Nam hãnh diện nhìn lá quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa, cờ vàng ba sọc đỏ tung bay trên nền trời Quảng Trị chỉ ít lâu sau khi bàn tay kiêu hùng của các anh em thủy quân lục chiến kéo cờ trên cổ thành Quảng Trị hôm 16 tháng 9 1972. Sư đoàn thủy quân lục chiến với sự hy sinh vô bờ bến của các anh em thủy quân lục chiến nói riêng và các đơn vị bạn như Hải quân, Không quân, Sư đoàn nhảy dù, Biệt động quân, lực lượng đặc biệt, thiết giáp, địa phương quân, nghĩa quân, đồng bào Quảng Trị nói chung. Và cũng là để vinh danh quân đội đồng minh, những chiến binh của quân đội Hoa Kỳ đã tham gia trận đánh tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Có hàng trăm phi vụ của quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã thả bom và thả những quân nhân nhảy dù xuống hiểm trở cho trận đánh tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Và hải pháo của quân đội Hoa Kỳ đã trợ giúp, cho nên đã tái chiếm cổ thành Quảng Trị ngày 16 tháng 9 1972. Vì vậy, kính mong thị trưởng Tạ Đức Chí, quý vị nghị viên và các cư dân trong thành phố Westminster cho được đặt tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị tại Freedom Park, là nơi rất an toàn và sẽ không bị đánh phá bởi những kẻ xấu, và cũng là nơi hầu hết các du khách đến Little Sài Gòn này đều muốn đi thăm viếng tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Du khách từ ở xa, các tiểu bang và các nước đến khu Little Sài Gòn Westminster, và cũng để tiện là nơi du khách thăm viếng một chỗ, du khách không có thì giờ để đi những nơi nhiều chỗ trong thành phố Westminster, và để thành phố Westminster cũng bảo trì dễ dàng hơn. Đồng bào quân dân cán chính và quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã hy sinh trong trận tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Các cựu quân nhân, các cô chú bác còn hiện diện mỗi khi thấy tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị sẽ an ủi với sự hy sinh xương máu của mình, cùng đồng đội và cùng chiến đấu bên nhau năm nào để bảo vệ cho hai chữ tự do. Hiện tại, sức khỏe của tôi cũng không được khỏe, nhưng tôi cũng dáng cố gắng đến đây hôm nay để dự buổi họp quan trọng này, để nói lên nguyện vọng của mình trước khi nhắm mắt lìa khỏi thế
thế gian này. Vì vậy, kính xin thị trưởng Tạ Đức Chí và các nghị viên trong thành phố Westminster và cư dân trong thành phố Westminster vui lòng chấp thuận cho được đặt tượng đài tái chiếm của thành Quảng Trị tại Freedom Park là một nơi thuận tiện cho các du khách và các cô chú bác lớn tuổi mỗi khi ra ngồi tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ để nhớ lại cái trận đánh hào hùng năm nào và mà cả thế giới đều ngưỡng mộ về trận đánh này. Và có nhiều du khách đến City Westminster thì City có thêm được nhiều tiền thuế. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Kính chào quý vị. Tôi là cựu thiếu tá Trần Thị Vi Lễ, Thủy quân lục chiến, trưởng phòng xã hội sư đoàn Thủy quân lục chiến. Kính chào quý vị. Evening, Mayor, Vice Mayor, and the entire council, City Council. My name is Wei He Tran. I am a former Marine of the South Vietnamese of the Republic of Vietnam. I'm also a former president of the female member of the military servicewomen of South Vietnam from 2014 to 2022. The battle to retake Quang Tri lasts for 55 days and nights from June 1972 to September 16, 1972. More than 7,000 lives were lost among all military branches and ranks. Among those were American military advisors who had participated in the battle. More than 3,650,000 Marines lost their life. They made the ultimate sacrifice. The entire country of South Vietnam was proud to see the flag of the Republic of Vietnam flying high on the sky of Quang Tri as they were being raised by the Marine on September 16, 1972. The Marine Division made boundless sacrifice, but there were also sacrifices that were made by the Navy, the Air Force, the paratrooper, Special Force, Commando, Armor Division, local militia, as well as the people of Quang Tri. But that's not the only thing. There was sacrifice that was made by our ally, the American advisor and the American servicemen and women who participated in the battle. There were hundreds of ammunition by our American allies. They not only dropped bombs, but also paratrooper, so that the paratrooper could come and participate in the battle. There were naval artillery support from the Americans or allies, so that the city could be retaken. So because of all this sacrifice, I'm respectfully asking that Mayor Ta, as well as the entire city council, and also the citizens of the city of Westminster, to approve Freedom Park as the location for the monument. Freedom Park is a safe place so that the monument would not be vandalized. Most tourists who visit the city of Westminster or Little Saigon would want to visit the monument, and it's convenient when they can visit the monument as well as the War Memorial. Tourists from near and far, when they visit Little Saigon or Westminster, it's convenient for them to visit all these monuments and War Memorial because they don't have time to go to different places during their visit. Also, it's convenient for the city to maintain the monument and the memorial. The
servicemen and servicewomen as well as the people of Quảng Trị and their American ally made sacrifice, including ultimate sacrifice, to retake the city. Former military servicemen and women are here. That are still alive. They would be proud when they can see the monument at Freedom Park, as well as to honor the sacrifice by their brother and sister-in-law. I'm 84 years old. I'm not in the best of health. I'm here today to ask you to approve the Freedom Park as the location for the monument, and to express my wish before I leave this world. So again, thank you, and I ask that you approve Freedom Park as the location for the monument. Thank you. All right, so do we have any speaker on Zoom? Yes, Mayor, we do. We had a pre-advanced speaker, and the first speaker will be Dan Corella. Bây giờ đến những người tham gia qua cái màn Zoom. Pressing star 6, and you may begin speaking. Tức là Khải cũng có quyền ở nhà Khải coi Zoom. Tức là ngay bây giờ Khải cũng chỉ mở Zoom lên, Khải thích thì Khải ấn nút Khải xin phát biểu. Good evening, Dan Corella here. 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, and an independent voter with no party preference. I've been analyzing and voting in elections for over half a century, and it's my observation tonight that for 4 of you, your Yes, Mr. political party... We'll come back to you in a moment. The next speaker with their hand raised is Dow Tran. Ủa sao họ lại pass không cho ông nói tiếp nếu mà cho bà Đào Trần nói? Mr. Tran? Hello? What's the name to do it again? Hello? Good evening. Right in. Hello? Hello? Họ bị trục trặc kỹ thuật, tức là bây giờ họ cho bà Đào Trần nói mà cái ông kia ông vẫn online. Tức là ông nói thì vẫn là cái ông kia ông có cái microphone, còn bà Đào Trần thì không có nói được phát biểu. Hello? We're going to try one more speaker and see we may be having an audio problem. The next speaker, Dow Tran, will come back to you in just a moment. The next speaker, Amy Walsh. Bây giờ đến họ chuyển qua Amy Walsh. Amy Walsh, you may begin speaking. Hi, sorry, it didn't pop up that I could unmute. So, oh God, where to start? I think the biggest thing that I want to start with tonight is I'd like to talk about the last meeting, and then I came in a little late to tonight's meeting. You know, real world stuff. Gotta get in the way of this. Just the lack of the respect that I have seen our council members give to the residents. It makes me nauseous. It's so upsetting. And for the gentleman that was speaking earlier about his friends that had passed in the war. Bà ta nhắc lại cái lời cái người cựu công nhân nói là there, so I don't know which one of you did it. But the fact that someone up there thought it was brilliant to go ahead and start checking their phones while someone is talking about, it floors me. It floors me. You know, there's been so many meetings that you all have requested respect from us. Yet you never give us the respect
và ta nói là quý vị không có tôn trọng At chúng all. tôi. remotely whatsoever. Đó là khi mà ông này cũng đang phát biểu. There's a reason why residents come to the meetings and are very upset, are very angry. It's because they're treated with disrespect when they're at the meetings. They're treated with disrespect because the council members and mayor generally don't listen to public comments. They're too busy thinking about what they're going to say, what they're going to come back as a rebuttal. It's just, it blows my mind. I agree with Roger Mindrum when he was saying that it's about saving our parks or lack thereof. We have very little parkland. Come on. As far as the monument goes, again, I was there for the last meeting, and the fact that it went on as long as it did, my God, I was able to get all of my college classwork done while listening. I mean, come on. This is a city, and we need to run it like a city. Not like a high school, ASB club or something. I mean, my God. I literally have moved out of the city because of this council and the direction of the city. And I'm not the only one. At this point, the only reason I keep coming to the meetings is because I did so much while I lived in the city that I don't want to see that city fail. And sadly, that's what it looks like it's going to happen. Because people cannot get their heads out of their butts and away from the campaigns and the politics to actually do the things that are right. Step it up, or you're not going to get the votes at all, remotely. And I agree with Terry that this election season is going to be awful for you guys. I mean, I can't tell you how many times I tell people, don't vote for this person, definitely not this person. Fix it. Put SS on the ballot. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Let us vote. I'm going to keep saying it until I have no time. Let us vote. Let us vote. I hope Terry is chanting with me. Let us vote. Let us vote. Oh, by the way, let us vote. One more thing, let us vote. God, I do have a lot of time, don't I? Jeez. I guess let us vote again. Please, let us vote. Do the right thing. Let us vote. Ý bà ta nói là let us vote là cho chúng tôi bỏ phiếu, cho chúng tôi bỏ phiếu. Mà nếu mà cử tri chỉ có thể bỏ phiếu nếu mà quận người ta tổ chức trưng cầu dân ý, còn không đó thì quận người ta sẽ nương theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này, người ta bỏ vào cái lá phiếu nó gọi cái ballot thêm một cái đề mục cho những cử tri ở thành phố Westminster. Cái phần mà có muốn giảm thuế hay không thì chỉ có khi nào quận chính thức người ta tổ chức trưng cầu dân ý hoặc là người ta bỏ vào cái phần bầu cử, cái ballot, cái lá phiếu đó, thì cử tri mới có thể bỏ phiếu mới quyết định được. Okay, we can hear you. Please Dan Corella here, 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, and an independent voter with no party preference. I've been analyzing and voting in elections for over half a century. And it's my observation tonight that for four of you, your political party and you have made the same serious error. And that is that the issues today are not all black and white. There are huge shades of gray as well in almost every issue. Well, let's focus on taxes. Taxes are a basic element, the financial aspect of every state, county, and every town in this country. Now, tax is not a feel-good word like happy birthday, but there are good taxes and there are bad taxes. And a responsible civic leader needs to make the distinction between the two. The payroll tax taken out of a worker's paycheck to provide for that worker's Social Security retirement benefit is a good tax. And I have yet to
hear of anyone, Republican, Democrat, or Independent, who returns their Social Security check back to the federal government because it came from a collected tax. And there are bad taxes. One of the worst is the state gasoline tax. It's written for a good cause, repair and maintenance of streets and highways, but the authors failed to put in adequate spending controls. And right now, polls show that a huge majority of Californians, Republicans, Democrats, and Independents, all want the gas tax temporarily suspended. Sadly, the Democratic governor does not. That 54 cents per gallon gas tax is what you should have been publicly opposing, and not the tiny 1 penny city tax, which has spending controls and a comprehensive written report given to all Westminster residents. Let's cut out the political baloney that the Westminster 1 cent tax puts a financial burden on residents. These are tough financial times, and most families have to budget their finances. Generally, Westminster residents have to focus their budgets on three main categories: food, housing, and transportation. Transportation, because in Westminster, there seems to be a 3-car average per household. Okay, if a housewife goes to the grocery store and buys $10 worth of food, milk, bread, eggs, and fruit, she pays zero, not 1 penny in Westminster city tax. When that family pays their monthly rent or mortgage payment, there is zero, not 1 penny in Westminster city tax attached. But if they buy $10 worth of gas, they pay over $5 in taxes, half the cost of the gas. Now that's a financial burden. Why don't you more people be honest and focus on what really hurts Westminster residents? The Westminster 1 cent tax is a good tax. It doesn't hurt or financially overburden anyone, but it benefits an entire city. It's what has kept this city solid for the last 6 years. What's really sad is that I keep listening, but I never hear what 2-4's alternative is to the 1 cent tax. I'm really concerned that your actions will result in the first city council financial failure in the long history of Westminster. But indeed, if that happens politically, you can be sure the media and the California Democratic Party will highlight your failure all the way south to Louisiana and north to San Jose. And politically, that failure label will stick to each one of you like good. Thank you. Theo quý vị đến suốt đời cái ý mà cái cuộc đời chính trị, cái tương lai chính trị. Is Dal Tran? Giờ đến ba Đào Trần. Chị không biết bạn nói tiếng Việt hay tiếng Anh. Hello. Yes, please go ahead. Good evening. First, I want to raise my voice about the Quang Tri Victory Monument. Đầu tiên là bạn muốn nói về For me, cái tượng đài this is a wrong project for the city. The city is not supposed to do a project just for the Vietnamese people. The city is for every community, not only Vietnamese. So, giống như Khải từng nói, có nghĩa là cái trách nhiệm của hội đồng thành phố là có một phần trách nhiệm lo cho toàn thể cư dân, tất cả các cộng đồng, chứ không phải chỉ có lo cho cộng đồng Việt Nam. Tức là nếu mà hội đồng thành phố mà suốt ngày chỉ có đề nghị xây tượng đài vinh danh quân lực Việt Nam Cộng Hòa thì nó không có công bằng. Indefinitely. And then they already find another place to go. And then now they want to build another monument with the same subject, and they use the city resources for this project. It is so ridiculous. Dựng ở đó, nhưng mà bây giờ thì Kimberly Hồ tại đó lại muốn xây, tiếp tục xây lại cái tượng đài chính của non-profit organization, which is everything on their own. They don't use anything from the city. But now, Kimberly Ho, because she wants her face
they use the city to make this project, and since then they tức use a là lot chàng of đang tấn city công thì bên kia resources Hồ for nói là numerous bên cái Hồ muốn lấy điểm thành meeting. ra mới hy And vọng kiếm được 3 phiếu để let mà me tell you about biến the cái dự án design. này trở thành cái dự I án của know hội that đồng thành phố, everybody tức là thành phố already phải chịu said trách nhiệm, thành phố many ủng hộ, times thành that phố đứng ra this lo cái chuyện này. design is way too big for any city park. And I remember one time when the thiết kế Park and Recreation cái Committee gọi là already said that dimension, tức là they need to cái redesign kích thước smaller, của cái tượng đài nó quá and lớn, then they will cái suggest khổ nó quá the park. lớn để mà But they keep thiết kế để that mà design. xây For dựng me, ở bất kỳ it cái công is- viên nào ở Westminster. I agree with Thực sự như vậy, Mr. tại vì Roger cái Mintro công viên ở that Westminster nó chỉ this là city những cái has miếng a đất rất là lot nhỏ, of things nó to lớn do. hơn một cái công So viên tư nhân ở this trong cái committee khu and about apartment this monument thì nó already cũng chỉ wasted lớn gấp đôi gấp năm a thôi, lot chứ nó of không time, phải là một cái almost công a viên đúng year nghĩa mà to lớn to như talk là about Square monument. Park của phần And they don't LA, have của quận Cam, addressed that hay yet, là but they cái already have trên design. New York And now, nó like cũng có Mr. cái công Vice viên tự nhiên Chairman hải quân tên rồi. already, he said that September 5, Central Park so ở the New York. statue will be delivered. So he wants to put the city council on pressure to have a place for them because the statue already, this is so ridiculous. Bà cái này thật là buồn cười khi mà ông Hoàng Tấn Kỳ One more time, ông this áp design lực is hội đồng way thành phố too phải big chọn cái địa for điểm any mà áp lực city thành phố park, phải cho let phép nó alone xây dựng là tại freedom vì park. là cái tượng đài đã được Like I cái heard some of you gọi là cái want tức to là put this cái design cơ sở nhận thiết kế mà will xây dựng overpower cái đó, tức là họ chưa đặt ở trong cái công viên nhưng mà họ đã làm xong cái tượng đài rồi. Thì giống như hồi nãy ông Hoàng Tuấn Kiệt nói đó, tức là 5 tháng 10 hay là 5 tháng 11 thì họ sẽ giao, tức là ở Utah họ sẽ chọn để giao lại cho cái ủy ban, tức là bây giờ tìm chỗ để đặt thôi. Otherwise, they cannot have it. Even Thì bà này bà chống, bà đạo trưởng bà chống, nhưng mà thật sự bà cũng chẳng phải là vì quan tâm đến lý tưởng nguyên tắc hay những cái lý do mà bà nêu ra, giống như bây giờ là vấn đề công bằng đối với những cộng đồng khác, hay là vì vấn đề bảo vệ công viên, hay là cái vấn đề mà trách nhiệm hậu quả. Thật sự họ chỉ là vì vấn đề mà phe nhóm, tức là người ta không muốn Kim Ly Hồ được quyền xây cái tượng đài này, tại vì như vậy thì Kim Ly Hồ sẽ có được uy tín, có công đối với cộng đồng để có thể mà đi ra vận động tranh cử, có thêm phiếu và có thể sẽ thắng Charlie để trở thành một tổng thống. Tức là họ phải tìm cách họ chặn lại không cho xây cái tượng đài này để mà giúp cho Charlie đắc cử thôi, chứ cũng chẳng phải là vì cái chuyện mà công đạo hay là lý tưởng gì hết. Next speaker is Claudia. Please unmute yourself and begin speaking. Thank you. Good evening, everyone. Buenas noches. I'd like to start off this meeting by saying that it brings me great joy to see residents standing up and speaking out about how our city is falling apart. Bà này bà nói bà rất mừng khi thấy những So much cái cư time dân talking đã about the lên tiếng monument mà that it's cho now a thấy là thành distraction phố from what is happening under đã all là our thành phần. noses. Could Tức this là be thành phố intentional sắp so sửa that we giải aren't thể, looking at the thành phố đang dumpster fire tan that hết. is Westminster? Let's not forget the senseless murder of Bobby East and Westminster and Willow, just a few Bà short mới nhắc blocks là from cái vụ schools, mà parks, cái and vụ homes, mà all một in người broad daylight. I have lived in tay đua Westminster in the same đặc residence cấp for quốc almost tế 10 đã bị years. đâm chết Just last week, tại on the night of Westminster the cách đây 2 18th, tuần. thankful for my roots and key here, because it's also no surprise how much illegal fireworks exist in our city. I crawled through my home at 11:30 p.m. as I rushed to my children's room while there was a shooting outside, about 30 feet from us. Several bullets, one that destroyed 2 windshields and on my neighbor's car, missing mine by inches, flew in our city. My children are afraid to sleep in the room. How do I tell them that the city we live in is no longer safe? Thì ở cách bả có mấy chục Then, feet not too long after, I hear about the nước là Bedlam còn homeless bắn lộn và đạn đã bắn bể Now, chiếc am I xe hàng surprised? xóm cũng No, bắn cách because bả we có know mấy our city thước. homelessness issue continues to be Và vấn passed đề over. vô gia cư So, đó of là course, escalation is expected.
càng ngày But what càng gia shocks tăng. me is the multiple our hands are tied approach the city continues to band-aid the situation with. What has to happen? Ý nói What là cái exactly has to happen? bệnh thì trầm trọng như vậy So, mà what không do lo all these chữa have mà in chỉ common? dùng những cái It's băng District keo Area để 2 that band is aid being affected. band aid đó, tức So what là is mấy the cái băng city keo doing? dán những cái vết cắt Are we being looked để over mà because dán we lên aren't cho put có up vẻ by như là God? đang No, I hear that's not a điều gray trị, area nhưng mà thật anymore. sự không có Is trị it tận because gốc we mà aren't chỉ the là dán nice ở or bên wealthy ngoài cho area có of thôi, Westminster? tức là chỉ What needs to nói happen? những cái chuyện tào Again, lao. who has to die? Whose blood needs to be on your hands so you can start doing right by your constituents? Bà nói bây giờ But of chừng course, nào let mà us quý not vị concede. Let us continue to tay talk quý about vị the dính monument. máu Let us của continue ai, to đến talk chừng about nào this ai enormous chết statue that thì holds quý no vị value mới to phải the majority thức of our tỉnh để quý vị mà bắt This đầu is a niche request, quan tâm đến and thành it's phố starting để to look mà like favoritism. But làm I know tròn trách that's nhiệm not a của quý vị. surprise to those of us who are being ignored. Do the sensible Và thing bạn of nói this là monument bạn at lên tiếng Westminster dùm cho Memorial. những người If mà this monument bị has that much ruồng meaning, it bỏ, won't matter where không it được is. quan tâm. If they truly cherish this monument, where it sits should not deter them from visiting this location. If you go to the WMP website, their hours of operations at the location is open for visitors from 5 a.m. to 7 p.m. But they are available 24 hours a day, 7 days a week, and I can bet they would be extremely flexible to work with the community and interest groups to come visit the monument. These tantrums about placing it at Freedom Park or any other publicly owned land is getting out of hand. Bạn nói là Do cái the chuyện sensible mà thing and đòi stop phải đặt being our cái tượng city đài pride. ở cái And công to be viên tự honest, do without và những Measure cái công viên SS, thành phố you will thì not have the annual đã funds to vượt tầm maintain the kiểm monument soát rồi. anyway. Tức là những cái Enjoy the tantrum movie là night, những cái sự mà enjoy the vùng tribute band, vằng because without Measure tức SS, là these will be the những cái last of trận this lôi monument. đình mà The splash pad gọi and là Ziegler ăn Park vạ we all enjoy over the summer will shut down. We can start saying goodbye to police department thanks to the mayor, to Charlie, and to Kimberly. All they care about right now is Bạn nói their là trong khi campaign sợ and cảnh the sát thì có thể friendship. bị nguy cơ I là bị really giải hope thể, those of you running a campaign don't have the không còn sợ audacity to cảnh ask sát for nữa. DE for an Westminster endorsement không còn cảnh while you sợ sit cảnh sát there and nữa ignore thì Measure SS. Charlie, They Nguyễn can Mạnh keep the Trí job. và Kim Ly Hồ không I quan look tâm forward to chỉ lo having you tranh prove cử me thôi. wrong, but I have a feeling you won't, unless it benefits your campaign directly. I urge you, Mayor and Council members, vote to put Measure SS on the ballot. Đã kêu gọi hội Let đồng thành us phố vote. hãy Necesito miembros del thông qua Consejo y để del mà Alcalde đệ voten trình para poner cái la medida dự luật SS en la SS boleta lên cho electoral. quận để mà người Déjenlos ta có votar. thể bỏ vào cái ballot để mà tháng 11 này cử tri có thể bỏ phiếu. Mayor, that concludes the Zoom speakers as well, and concludes our communications. Thank you so much. With that, I close oral communication. Next, we have consent calendar. All matters listed on the consent calendar are considered routine and may be approved by a single motion followed by a roll call vote. There will be no separate discussion of this item unless member city council or staff request that specific items be removed from the consent calendar for separate action or discussion. Bây giờ họ bắt đầu chuyển qua tức là cái phần phát biểu của cư dân đã hết rồi, không còn ai muốn phát biểu nữa. Bây giờ hội đồng thành phố bắt đầu biểu quyết, bắt đầu họp và thảo luận, tranh luận để mà bắt đầu biểu quyết để mà thông qua những cái nghị trình. Yes. Okay, I apologize, Mayor and Council, if you can please press to vote on your screen. Just for the purpose of the public, in the past, we've actually done voting on our screens, and this was pre-COVID. And for whatever reason, the technology just wasn't there, we weren't able to, but now we're reverting back Bây to giờ họ that. nói là cô này cũng nói là đã, tức là cô Thiện Ký cũng như cô Tổng của chị nói là họ đã set up để bây giờ cái là hội đồng thành phố khi mà biểu quyết thì có thể là nó gọi là on screen thì nó hiển thị lên trên cái màn hình, thành ra là cử tri có thể thấy được ai bỏ phiếu và sao. I open public hearings. This is the time where any member of the audience wishing to speak on the public hearing item may step forward.
Tức là bây giờ Mayor, I cư did dân not lại receive có any quyền tiếp speaker tục phát cards, biểu, and I nhưng did mà cái not phần này see là phát biểu theo hands từng cái raised nghị on trình một, từng cái Alright, đề so I mục don't một, folks tức là những cái vấn đề hearing into liên the quan. notice of first reading Mình and muốn ordinance of the góp mayor of the council of the ý city of về cái Westminster, đề California, tài nào adopting thì and recommended họ as đang we bàn về cái welcome đề tài bills nào thì mình có quyền góp ý policy về for cái đề tài Westminster đó. Police Department. So may I have a staff report? So, Tức là đang nói về vấn đề mà sở cảnh sát có quyền sử dụng vũ khí quân đội, tức là cái vũ khí mà không phải là dân sự mà nó là vũ khí có thể là được quân đội sử dụng đó. Sure. So this is a time for anyone in the audience wishing to speak on a public hearing item via Zoom or in person to come forward and address the city council. They do have 5 minutes to speak on the item, and the item currently is an ordinance of the mayor and city council of the city of Westminster adopting an amended military equipment use policy for the Westminster Police Department. This is currently placed on the agenda for first reading and introduction, read by title only, and wait for the reading. Cái này có ông anh không biết không? Anh chàng này chắc là nhân viên cảnh sát hoặc là sĩ quan cảnh sát. So we're here tonight to speak about the AB 481. As you know, last year in September, Governor Newsom approved many different legislations that affected law enforcement agencies across the state. AB 481 was one of them. AB 481 governs the use of military equipment. Đây là đang nói về cái luật mà cho cảnh sát có quyền sử dụng những cái vũ khí sát thương mà nó thuộc lại cái gì, tức là nó thuộc về nó được vào cái hạng mục, tức là hồi xưa đến giờ là AB 481, as I said, was passed in January cho quân đội, chứ không phải là dân sự, tức là cảnh sát thì họ cũng từ xưa giờ cũng chỉ sử dụng súng lục, súng trái khế, súng côn, Glock. Nói chung là người dân thì họ cũng có quyền mua những cái vũ khí giống như vậy. Cùng lắm thì họ sử dụng cái tương tự giống như M16 mà đây nó gọi là AR-15, AR-15. Nhưng mà những cái đó thì người dân vẫn có quyền mua. Nhưng mà bây giờ là họ đang nói đến là có thể cái sở cảnh sát họ có quyền họ hợp đồng để họ mua những cái vũ khí hạng nặng, những cái vũ khí mà dành cho quân đội thì partially because we need to make some amendments to our policy that we discovered along the way, as well as wanting to honor the public hearing portion of the legislation. And so that process began again on June 22nd, where again the was brought forward to this council as it received a file. At that time, after the council meeting, it was posted to the police department website as per the legislation's requirement for a minimum of 30 days review. Rồi có những là sẽ là phải ngưng cái phần này ở đây, tại vì giống như phải trình bày cái phần này họ thì có thể họ sẽ đi qua từng cái đề mục, thì các bạn nào mà thật sự muốn quan tâm thì các bạn có thể vào cái website của thành phố Westminster, thì cứ search trên Google Westminster City thì sẽ lên cái phần Westminster City Council Meeting. Thì nếu mà các bạn muốn quan tâm theo dõi thì có thể trực tiếp vào cái kênh YouTube của thành phố Westminster, thì họ cũng có upload, họ livestream để mà các bạn theo dõi. Còn cái phần Khải mà vừa xem vừa góp ý vừa thông dịch như vậy thì phải tạm ngưng ở đây, tại vì họ có thể họ sẽ đi vào chi tiết những cái nghị trình nó có thể kéo dài 3-4 tiếng. Thì tạm thời mấy hôm nay thì Khải còn bận bịu một số chuyện Khải cần phải giải quyết, ra Khải không có thời gian để Khải tường trình cho hết cái kỳ họp, nhưng mà có thể bắt đầu từ tuần tới Khải ổn định rồi thì Khải sẽ mỗi buổi họp ở thành phố, kể cả bên thành phố Glasgow hay là Fountain Valley, thì Khải sẽ trực tiếp Khải livestream theo cái dạng giống vậy, tức là Khải không có tham dự, Khải ở nhà, Khải theo dõi, Khải sẽ vừa thông dịch, không hẳn thông dịch hoàn toàn, nó gọi là paraphrasing, tức là mình tóm tắt, mình chỉ nói, tức là dịch sơ sơ
cho nó thoát được một vài cái ý chính thôi, chứ mình không có phải là dịch cho theo cái kiểu mà thuần dịch viên mà có ăn lương dịch cho hết cho đầy đủ. Tức là mình nghe thoáng những cái điểm chính thì mình cũng trình bày lại, chia sẻ để cho các bạn nắm được vấn đề. Rồi mình cần thì mình có góp ý, rồi từ cái tuần tới trở đi hay là có thể từ tháng 8 trở đi thì Khải sẽ là làm việc đều đặn hơn, nghiêm túc hơn. Thì những cái lần tường trình như vậy thì Khải sẽ tường trình từ đầu đến cuối. Còn bây giờ thì chắc Khải cũng công chuyện Khải cũng giải quyết cho phát triển của mình trong thời gian còn phải sắp xếp một số vấn đề, giải quyết một số vấn đề. Thành ra Khải xin tạm ngưng chương trình ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tới. Ai xui miệt ấy ghé về thăm. Bún cá phở quyên vẫn mãi thèm. Hầm rục xương cá ngọt liệm, chả cá vàng tươi ngon giòn, nước lèo bốc khói thơm ngát, tương hành chanh ớt. Chị mời em ăn tô bún cá chứa chan tình người. Xin mời quý vị đến với phở quyên, ăn một lần lại muốn ăn thêm. Phở quyên 714 896 0928 896 0928.